mừng bạn trở lại với kênh Cờ Tướng Bẫy Sát. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một thế trận phi đao cực kỳ hiểm hóc để đối phó với khai cuộc trung pháo. Gặp đối thủ khoái dùng trung pháo, phải làm sao đây? Đừng lo, hôm nay tôi sẽ trao cho bạn một thanh phi đao bí truyền chuyên trị thế trận này. Đây được xem là một bài học kinh điển để phá giải thế công đầu pháo. Nó chứa đựng những ý tưởng hành cờ sẽ khiến bạn phải bất ngờ đấy. Những đòn thế trong đó vô cùng tinh diệu, từng bước đoạt tiên, từng nước dồn ép đối thủ. Nếu bạn thấy hay, hãy thả tim để ủng hộ nhé. Sự cổ vũ của các bạn chính là động lực để tôi ra video mỗi ngày. Vào khai cuộc, bên đỏ vào trung pháo. Chúng ta đáp lại bằng thế thuận pháo cực kỳ vững chắc. Đỏ tiếp tục nhảy mã lên. Chúng ta cũng ung dung phát triển mã. Nếu đối thủ xuất trực xa, thì ta sẽ đi hoành xa. Trong ván cờ thực chiến này, đối thủ chọn đi hoành xa. Vậy thì chúng ta sẽ dùng trực xa để đối phó. Tiếp theo, đỏ bình xe sang để gây áp lực. Tới đây, nhiều người theo sách cũ sẽ nhảy mã ra biên. Nhưng theo các khai cuộc hiện đại, tôi khuyên các bạn nên đi mã 2 tấn 3 lên chính mã. Trong tình huống này, phần lớn người chơi sẽ chọn tiến xe qua sông ngay, bởi vì nước cờ tiếp theo ăn tốt để ép mã chính là một nước tiên. Hiện tại, vị trí quân mã của chúng ta trông khá là khó xử. Nằm giữa hai quân pháo, người ta gọi đây là thế mã kẹp tim. Một khi bị truy bắt, chúng ta hoặc phải thoái về vị trí mã ổ, hoặc là nhảy về vị trí cũ. Điều này khiến cho thế trận của chúng ta rất bị động. Nhìn qua thì có vẻ chúng ta đang gặp bất lợi. Thế nhưng đây mới chính là lúc cạm bẫy của chúng ta bắt đầu giăng ra. Lúc này chúng ta đang giăng một tấm lưới vô hình, một cái bẫy chết người. Tiếp theo, chúng ta cứ thong thả bay tượng lên biên và kiên nhẫn chờ đối phương ăn tốt để ép mã. Trước một miếng mồi ngon như vậy, bên đỏ không ngần ngại bình xe, ăn tốt bắt mã ngay. Và thế là con mồi đã từng bước chân vào chiếc bẫy được sắp đặt sẵn. Chúng ta lựa chọn xuất xe để bảo vệ mã. Trong tình huống này, đa số người chơi sẽ bình pháo sang yểm trợ để có thể mạnh mẽ tiến xe ăn mã của chúng ta. Nước cờ này không chỉ ăn không quân, mà còn lời được một quân mã rất quan trọng. Món hời này quả thực quá lớn. Tiếp theo, chúng ta dứt khoát nhảy mã vào mã ổ, tỏ ý muốn đổi xe với đỏ. Quân xe của đỏ đã phải vượt muôn trùng vây mới qua được đây. Nếu chấp nhận đổi, họ sẽ bị thiệt rất nhiều nước đi. Vì vậy, đối phương chọn bình xe ăn pháo. Một nước cờ có thể nói là rất khôn ngoan. Nó không chỉ bắt được pháo, mà pháo đáy của họ còn đang nhòm ngó quân xe dưới đáy của chúng ta. Đối với tình hình này, chúng ta đã có sự tính toán kỹ lưỡng từ trước. Đối thủ có mưu kế nhỏ của họ, chúng ta đã có sẵn thanh phi đao thượng thặng của mình rồi. Chúng ta trực tiếp bình pháo đòi đổi quân với đối thủ. Chiêu này đúng là 4 lạng 4.000 cân, chuyển thủ thành công một cách ngoạn mục. Nếu đối phương phớt lờ, chúng ta có thể ăn pháo của họ. Sau khi đối thủ dùng mã ăn lại, chúng ta sẽ tấn tốt để ép mã. Và đó cũng là một thế tiên thủ tuyệt đối. Đỏ thấy vậy dĩ nhiên không muốn đổi rồi. Bất đắc dĩ, họ chỉ đành bình xe trở lại. Và ngay khi họ đi nước này, thanh phi đao của chúng ta sẽ được tuốt khỏi vỏ. Ta trực tiếp tiến pháo ăn tốt. Chiêu này quả đúng là một mũi tên trúng hai đích. Bây giờ ta vừa có thể ăn xe của đối thủ, lại vừa dọa đánh tượng để rút xe. Nếu đối thủ tiến xe chém xe của ta, thì cả hai quân xe của họ sẽ đều mất trắng. Lúc này, chúng ta tuyệt đối đừng vội ăn xe của họ, mà phải đánh tượng chiếu tướng trước. Bên đỏ nếu không muốn bị rút xe, mà trực tiếp xuất tướng, thì chúng ta chỉ cần hạ xe chiếu là tuyệt sát ngay, không còn cách nào khác. Đỏ chỉ có thể lên sĩ để giải chiếu. Chúng ta ăn xe 9 chiếu tướng trước. Như vậy, bất kể đỏ đi nước nào, quân xe 7 của họ cũng khó thoát khỏi kiếp nạn. Trong nháy mắt, hai xe của họ đã bốc hơi khỏi bàn cờ, hình thành cục diện có xe đấu không xe. Đó chính là sự lợi hại của ngón đòn phi đao này. Xem đến đây, các kỳ hữu tâm huyết xin hãy nhấn thích để ủng hộ nhé, để những chiêu tiếp theo càng thêm phần mãnh liệt. Chúng ta hãy quay lại một chút. Đỏ tiến xe chém xe chắc chắn là phương án không ổn. Vậy nếu họ không muốn chúng ta đánh tượng chiếu tướng để giành tiên, thì chỉ còn cách lên sĩ mà thôi. Vậy thì chúng ta cứ tiến xe ăn xe của họ. Đỏ sẽ tiến pháo để đánh xe. Sau vòng đổi quân này, thế công sắc bén của chúng ta mới thực sự bắt đầu. Tiếp theo, chúng ta bình pháo ăn tốt, dọa đánh tượng đáy để gọi sát. Đỏ cũng không phải tay vừa, họ dứt khoát bình pháo ăn tốt để đối phó. Nước cờ tiến pháo đánh tượng của ta không còn, vậy làm sao để phá cục đây?
chúng ta trực tiếp nâng xe lên cao để bắt pháo. Sau khi pháo đỏ thoái về, chúng ta lại bình xe tiếp tục truy bắt. Bên đỏ, để hóa giải nguy cơ, đã bay một con tượng lên biên. Họ cảm thấy nước cờ này vừa có thể ngăn chúng ta đánh tượng tấn công, lại vừa có thể làm ngòi cho pháo. Quả là một mũi tên trúng hai đích. Nhưng trong mắt của các cao thủ, nước cờ này thực ra lại là một sai lầm. Chúng ta chỉ cần một nước bình pháo vào trung lộ, khóa chặt mắt tượng, tạo ra một chiêu bắt đôi tuyệt diệu. Đến đây, chắc hẳn nhiều bạn sẽ thắc mắc, nếu đối thủ dùng pháo ăn mã của bạn thì chẳng phải là đổi quân hay sao? Vậy thì bạn hãy xem cho kỹ nhé. Khi pháo của bạn ăn sang, chúng ta sẽ trực tiếp tiến xe chém pháo. Lúc này, pháo của bạn vẫn đang nằm trong tầm ngắm của mã chúng ta. Đối thủ buộc phải di chuyển. Họ chọn bình pháo để chiếu tướng. Sau khi tướng xuống, họ vẫn có thể chiếu tiếp, kết hợp với trung pháo, tạo ra đòn thiên địa pháo tuyệt sát. Đến nước này, phi đao của chúng ta đã kề sát cổ, mà đối thủ vẫn hoàn toàn không hay biết. Chúng ta trực tiếp hạ pháo xuống chiếu tướng. Đỏ không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể lên tượng. Bên đen thuận thế tiến xe, ăn tướng rồi thoái xe là một đòn tuyệt sát không thể hóa giải. Nếu bên đỏ xuất tướng trước, cũng sẽ vô ích thôi. Đỏ thoái xe chiếu tướng, tướng đỏ chỉ có thể lên một bước, nhưng lại tự khóa mất mắt tượng của chính mình. Chúng ta sẽ tiến xe chém pháo ngay. Trung pháo bị mất, thế trận của đỏ sẽ càng lúc càng bị động. Vì vậy, phương án xuất tướng trước hoàn toàn không khả thi. Vậy nếu họ lên sĩ trước thì sao? Chúng ta sẽ tiến pháo ăn tốt. Nếu đỏ chọn bình tướng ra, bên đen sẽ thoái xe về, bắt chết pháo biên của đỏ. Như vậy bên đỏ lại mất thêm một quân, và kết cục thua cuộc là không thể tránh khỏi. Đỏ có thể trực tiếp tiến pháo ăn tốt để đối công với chúng ta không? Như vậy cũng vô ích thôi. Chúng ta sẽ nhảy mã lên để bắt pháo của họ. Sau khi pháo đỏ thoái về, chúng ta tiến xe một bước, vừa vặn tạo thành thế thập tự pháo. Cũng là một đòn tuyệt sát không thể hóa giải. Cuối cùng, có phải bạn đã chơi cờ nhiều năm, nhưng trình độ vẫn mãi không tiến bộ? Đó là vì bạn chưa nắm được phương pháp học tập đúng đắn và khoa học, cũng chưa từng được học một cách có hệ thống, nên bạn không thể xây dựng được một nền tảng kiến thức cờ tướng hoàn chỉnh. Học cờ tướng, nếu bạn không hiểu rõ những điều căn bản, thì trình độ của bạn sẽ mãi dậm chân tại chỗ mà thôi. Nếu bạn muốn trở thành cao thủ trong thời gian ngắn, tôi khuyên bạn hãy nhấp vào ảnh đại diện của tôi, vào trang chủ và xem video này. Nó sẽ dạy bạn cách học cờ một cách bài bản nhất, giúp bạn rút ngắn cả chục năm đi đường vòng trên con đường học cờ đấy. Rất nhiều người hâm mộ đã phản hồi rằng video đó đã giúp ích cho họ rất nhiều. Cuối cùng, đừng quên bấm thích và theo dõi để không bỏ lỡ những ván cờ hấp dẫn hơn nữa nhé.